10 không gian sống độc nhất thế giới, nơi con người thách thức thiên nhiên. Bạn có bao giờ tự hỏi, con người có thể sống ở những nơi khắc nghiệt đến mức nào chưa? Không phải thành phố tiện nghi, không phải nhà cao cửa rộng, mà là những nơi chỉ cần một sai lầm nhỏ thôi là thiên nhiên có thể xóa sổ tất cả. Giữa vách đá dựng đứng, giữa đại dương mênh mông, giữa sa mạc khô cằn hay trên đỉnh núi gần chạm bầu trời. Ở đó, con người không chỉ tồn tại, mà còn sinh sống suốt nhiều năm, thậm chí nhiều thế hệ. Trong video này, hãy cùng Cõi Lạ TV khám phá 10 không gian sống độc nhất thế giới, nơi con người thách thức giới hạn, chống chọi thiên nhiên và chứng minh rằng ý chí có thể đi xa hơn cả những gì bạn từng nghĩ là có thể. Số 10. Habitat 67, Montreal, Canada. Bên bờ sông Saint Laurent, tại thành phố Montreal, tồn tại một quần thể kiến trúc trông như những khối Lego khổng lồ xếp chồng lộn xộn. Nhìn từ xa, nó giống một khu đổ nát sau động đất, nhưng thực chất đây là một khu dân cư có người sinh sống. Công trình mang tên Habitat 67 được xây dựng năm 1967 và được xem là dự án nhà ở tiền chế hiện đại đầu tiên trên thế giới. Toàn bộ khu nhà gồm 354 mô đun bê tông, ghép lại thành 148 căn hộ độc lập, mỗi căn đều có ban công riêng, cửa kính lớn và không căn nào giống căn nào. Người thiết kế là Moshe Safdie, khi đó mới 29 tuổi. Ban đầu, Habitat 67 chỉ là đồ án tốt nghiệp của ông, nhưng bất ngờ được chính phủ Canada chọn làm công trình trung tâm cho triển lãm Thế giới Expo 1967, rồi sau đó trở thành khu nhà ở thật. Triết lý của công trình là kết hợp mật độ cao của chung cư với sự riêng tư của nhà ở ngoại ô. Cư dân sống giữa thành phố đông đúc nhưng vẫn có ánh sáng tự nhiên, thông gió tốt và không gian riêng. Hơn 60 năm trôi qua, Habitat 67 vẫn có người ở lâu dài và trở thành một trong những khu nhà khó xin vào nhất Montreal. Từng bị chê xấu và kỳ dị, công trình này sau đó được UNESCO công nhận là dấu mốc quan trọng trong lịch sử kiến trúc nhà ở. Số 9. Biệt thự trên biển. Hãy tưởng tượng bạn thức dậy và trước mắt không phải là tường nhà hay rèm cửa, mà là đại dương xanh thẳm trải dài đến tận chân trời. Cá bơi ngay trước mắt, sóng biển lặng lẽ chuyển động quanh bạn. Đây không phải tưởng tượng, mà là một nơi có thật. Biệt thự Cá Ngựa Biển là khu biệt thự nổi đầu tiên trên thế giới có phòng ngủ hoàn toàn dưới nước. Công trình nằm tại quần đảo Jeju, ngoài khơi Dubai, và đã phá vỡ hoàn toàn khái niệm nhà ở truyền thống. Biệt thự có diện tích khoảng 372 m², gồm 3 tầng. Tầng trên là sân thượng mở với bồn tắm massage và khu nghỉ ngơi. Tầng giữa là không gian sinh hoạt chính, nơi chỉ cần mở cửa là bước thẳng ra bong biển. Tầng dưới cùng là phòng ngủ chìm dưới nước, với cửa kính lớn nhìn thẳng ra thế giới đại dương. Ngôi nhà được trang bị hệ thống nhà thông minh hiện đại, cho phép điều khiển ánh sáng, nhiệt độ và rèm cửa chỉ bằng một nút bấm. Xung quanh biệt thự còn có khu vườn san hô nhân tạo, vừa tạo cảnh quan vừa góp phần bảo tồn hệ sinh thái biển. Về an toàn, công trình sử dụng công nghệ chống thấm và ổn định tiên tiến, đảm bảo độ vững chắc trước sóng gió. Với mức giá khoảng 4,7 triệu đô la, đây không chỉ là một ngôi nhà, mà còn là biểu tượng của sự xa xỉ và đẳng cấp. Số 8. Thổ Lâu Phúc Kiến, Trung Quốc. Giữa vùng núi sâu tỉnh Phúc Kiến tồn tại những công trình trông như pháo đài đất khổng lồ. Nhìn từ xa, chúng vừa giống căn cứ ngoài hành tinh, vừa như tàu sân bay hình tròn giữa thiên nhiên hoang sơ. Nhưng đây không phải điểm tham quan, mà là nơi con người đã sinh sống suốt hàng trăm năm. Công trình này gọi là Phúc Kiến Thổ Lâu. Đừng để chữ đất đánh lừa bạn, thổ lâu không chỉ để ở, mà còn có thể phòng thủ và chống động đất. Có những thổ lâu chứa hơn 80 hộ gia đình, tổng cộng trên 800 người. Mọi sinh hoạt đều diễn ra trong một vòng tròn khép kín. Toàn bộ công trình hầu như không dùng thép hay bê tông hiện đại, mà được xây từ đất, vôi, gạo nếp, nước và tre, nện chặt từng lớp. Tường dày tới 1,8 mét, cao 3 đến 5 tầng, nhưng vẫn tồn tại bền bỉ hàng trăm năm. Thổ lâu thực chất là pháo đài gia tộc thời cổ, thường chỉ có một cổng duy nhất. Khi có nguy hiểm, cả đại gia đình có thể đóng cửa cố thủ, tự cung tự cấp trong thời gian dài. Từng có thời điểm, ảnh vệ tinh Mỹ nhầm những công trình này là hầm phóng tên lửa, cho đến khi phát hiện bên trong chỉ là người dân sinh sống bình thường. Bên trong thổ lâu, trung tâm là nhà thờ tổ, tầng dưới dùng làm bếp và kho, các tầng trên là nơi nghỉ ngơi, khoảng sân giữa lấy sáng, sinh hoạt chung và gắn kết cộng đồng. Hiện nay vẫn còn hơn 3.000 thổ lâu được bảo tồn, nổi tiếng nhất là Thừa Khải Thổ Lâu, đường kính khoảng 73 m, cao 4 tầng, với hơn 400 phòng. Điều quan trọng là, thổ lâu không được xây để du lịch, mà được xây để sống và đã sống cùng con người qua nhiều thế hệ.
Số 7. Ngôi nhà tàng hình. Đúng như tên gọi, đây là một ngôi nhà có thể biến mất giữa môi trường xung quanh. Thoạt nhìn, bạn sẽ có cảm giác như nó không hề tồn tại. Ngôi nhà nằm gần công viên quốc gia Joshua Tree, bang California, Mỹ. Toàn bộ mặt ngoài được bao phủ bằng kính phản quang, phản chiếu sa mạc, bầu trời và ánh sáng, khiến công trình hòa tan hoàn toàn vào cảnh quan. Công trình có diện tích khoảng 500 m², thiết kế tối giản, dạng khối hộp dài, giống như một khối thủy tinh khổng lồ lơ lửng giữa sa mạc. Từ bên trong, bạn có thể nhìn toàn cảnh 360 độ ra thiên nhiên hoang dã xung quanh, không nhà cửa, không xe cộ, chỉ có sự tĩnh lặng tuyệt đối. Điểm ấn tượng nhất là hồ bơi trong nhà dài 30 m, chạy xuyên suốt không gian sống. Mặt nước phản chiếu bầu trời và sa mạc, tạo cảm giác như đang đứng giữa ranh giới của thực và mơ. Ngôi nhà có 4 phòng ngủ, mỗi phòng đều có phòng tắm riêng và cửa kính lớn sát sàn. Bạn có thể nằm trên giường và ngắm hoàng hôn sa mạc ngay trước mắt. Tuy nhiên, đây không phải nơi dành cho số đông. Ngôi nhà chỉ cho thuê ngắn hạn với mức giá từ 2.500 đến 3.000 đô la mỗi đêm và có thể lên tới 150.000 đô la mỗi tháng. Đổi lại, bạn nhận được sự riêng tư tuyệt đối và một trải nghiệm sống gần như không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Số 6. Thành phố trên biển. Trong số những nơi con người từng sinh sống, hiếm có cộng đồng nào nhỏ bé và cô lập như đảo Santa Cruz, ngoài khơi biển Caribe, phía bắc Colombia. Hòn đảo này chỉ rộng khoảng 0,012 km², chưa bằng 2 sân bóng đá. Nhưng trên diện tích nhỏ đến khó tin đó, lại có hơn 1.200 người sinh sống. Đây không phải là làng chài tạm bợ. Trên đảo có trường học, cửa hàng, quán ăn và cả đồn cảnh sát. Cuộc sống vẫn diễn ra mỗi ngày giữa đại dương. Vì quá chật, đảo gần như không có đường đi, nhà cửa san sát, lối đi chỉ vừa một người. Có gia đình 3 thế hệ sống chung trong căn phòng chưa tới 10 m². Mật độ dân số tại đây vượt 100.000 người trên mỗi km², cao hơn cả Manhattan. Và điều đặc biệt là, trên đảo không có nghĩa trang. Khi có người qua đời, thi thể phải được đưa sang đảo khác để an táng. Mọi nhu cầu sinh hoạt đều phụ thuộc vào đất liền. Không nước ngọt, không canh tác, thực phẩm, nhiên liệu, điện và xử lý rác đều phải chở bằng thuyền. Điện chỉ đủ dùng vài giờ mỗi ngày. Dù điều kiện sống khắc nghiệt, người dân nơi đây rất gắn bó. Tội phạm gần như bằng không. Ai cũng quen biết nhau. Khi được hỏi vì sao không rời đi, họ chỉ nói: chúng tôi không giàu, nhưng chúng tôi hạnh phúc. Số 5. Nhà thờ Đức Mẹ trên vách đá. Nếu không tận mắt thấy, bạn sẽ khó tin công trình này tồn tại. Một nhà thờ được xây thẳng vào vách đá dựng đứng, treo lơ lửng giữa không trung. Nhìn nghiêng, toàn bộ nhà thờ như dán lên vách núi, bên dưới là vực sâu hàng trăm mét. Công trình có tên là Santuario de la Madonna de la Corona, được xây dựng từ thế kỷ 16, với dấu vết lịch sử sớm hơn nữa. Theo truyền thuyết, trước khi nhà thờ xuất hiện, một bức tượng Đức Mẹ đã có sẵn trên vách đá. Người dân tin rằng nơi này được chọn từ trước, chứ không phải do con người quyết định. Thời Trung Cổ, người ta tin rằng càng xa trần thế, đức tin càng được thử thách, và vì thế, họ xây nhà thờ tại vị trí gần như không thể xây dựng. Không máy móc, không đường vận chuyển, vật liệu được đưa lên hoàn toàn bằng tay, nền móng được đục trực tiếp vào đá, trong điều kiện cực kỳ nguy hiểm. Cho đến nay, để tới nhà thờ, người ta phải đi bộ trên lối mòn hẹp, một bên là vách đá, một bên là vực sâu, không lan can, gió lớn, mưa trơn trượt. Dù vậy, mỗi năm vẫn có hàng nghìn người hành hương tìm đến, chỉ để được đứng trước ngôi thánh đường treo giữa trời đất này trong vài phút ngắn ngủi. Số 4. Cung điện bong bóng. Trên vách đá vùng Riviera nước Pháp, tồn tại một công trình trông như bước ra từ giấc mơ, không góc vuông, không tường phẳng, không cửa sổ theo cách thông thường. Toàn bộ kiến trúc được tạo nên từ những khối cầu tròn nối tiếp nhau, giống như một cụm bong bóng khổng lồ bám vào sườn núi. Công trình có tên là Palais Bunles hay cung điện bong bóng, quần thể gồm 29 mái vòm hình cầu, diện tích khoảng 1.200 m², hướng thẳng ra Địa Trung Hải. Nhìn từ xa, nó giống như những bong bóng màu hồng phồng lên giữa thiên nhiên, vừa kỳ lạ vừa siêu thực. Bên trong, mọi thứ đều là đường cong, không tồn tại đường thẳng hoàn chỉnh nào, ngay cả giường ngủ cũng hình tròn, khiến cảm giác sống ở đây giống như đang ở trong một sinh vật khổng lồ hơn là một ngôi nhà. Công trình là tác phẩm của kiến trúc sư Antti Lovac, người phản đối kiến trúc vuông vức hiện đại. Ông tin rằng đường thẳng là thứ con người áp đặt lên tự nhiên, còn đường cong mới là hình dạng nguyên bản của sự sống. Sau này, nơi đây trở thành tư dinh của ông trùm thời trang Pierre Cardin. Cung điện từng là địa điểm tổ chức tiệc, triển lãm và trình diễn thời trang. Nó không được xem là một ngôi nhà thông thường,
mà giống một tác phẩm điêu khắc có thể sinh sống. Dù mang dáng vẻ phi thực, bên trong công trình vẫn có đầy đủ tiện nghi như điều hòa và hạ tầng sinh hoạt, chỉ có điều, tất cả đều được giấu kín trong các khối cầu. Nếu Habitat 67 thách thức khái niệm nhà ở đô thị, thì Bubble Palace còn đi xa hơn. Nó không chỉ phá vỡ kiến trúc truyền thống, mà còn thách thức cả logic thị giác của con người. Số 3. Tháp con nhộng Nakagin. Giữa lòng Tokyo hiện đại, tháp Nakagin Capsule Tower nổi bật như một công trình đến từ tương lai. Đây không chỉ là khu căn hộ, mà là một thử nghiệm táo bạo về cách con người có thể sống trong đô thị đông đúc. Công trình hoàn thành năm 1972, đại diện tiêu biểu cho phong trào kiến trúc Metabolism. Triết lý của phong trào này coi kiến trúc như cơ thể sống, có thể thay đổi và thích nghi theo thời gian. Toàn bộ tòa tháp gồm 140 căn hộ dạng con nhộng, mỗi con nhộng rộng chưa tới 9 mét vuông, nhưng được trang bị đầy đủ giường, bàn làm việc, tủ, phòng tắm, điều hòa, tivi và radio. Cửa sổ tròn phía trước khiến mỗi căn phòng trông như khoang tàu vũ trụ. Điểm đột phá nhất là các con nhộng được thiết kế để có thể tháo rời và thay thế, giống như nâng cấp linh kiện mà không ảnh hưởng đến toàn bộ tòa nhà. Tuy nhiên, ý tưởng đi trước thời đại này chưa bao giờ được thực hiện đúng nghĩa. Chi phí bảo trì cao và quy định xây dựng phức tạp khiến việc thay con nhộng không khả thi. Theo thời gian, tòa nhà xuống cấp, nhiều căn bị thấm nước và lỗi thời. Giấc mơ về một mô hình nhà ở linh hoạt cho đô thị hiện đại dần tan biến. Nhiều con nhộng bị bỏ trống, cải tạo thành văn phòng hoặc kho chứa. Tháp Nakagin trở thành biểu tượng cho một tương lai từng được mơ tới, nhưng chưa bao giờ trọn vẹn. Số 2. Ngôi nhà Drina. Giữa dòng sông Drina ở miền Tây Serbia, tồn tại một căn nhà nhỏ nằm trơ vơ trên một tảng đá đơn độc. Không đường đi, không đất liền, xung quanh chỉ là dòng nước chảy xiết. Nhìn từ xa, nó giống như một mảnh tàn tích bị lũ cuốn trôi, nhưng đây là một nơi hoàn toàn có thật. Ngôi nhà được dựng từ năm 1968 bởi một nhóm thiếu niên địa phương. Họ thường bơi ra mỏm đá này để nghỉ ngơi, nhưng việc ngồi lâu trên đá trần không hề thoải mái. Thế là họ quyết định dựng một căn chòi nhỏ. Gỗ được chở ra bằng thuyền, mái nhà tận dụng từ những tấm ván cũ. Không bản vẽ, không kỹ sư, tất cả được xây bằng trí tưởng tượng và sự liều lĩnh của tuổi trẻ. Ban ngày họ phơi nắng, ban đêm ngắm sao, mặc cho dòng sông gầm gào bên dưới. Nhưng rồi một trận lũ lớn đã cuốn trôi căn nhà. Họ không bỏ cuộc, năm sau xây lại, rồi lại bị lũ phá hủy. Suốt hơn 50 năm, ngôi nhà này đã được dựng lại ít nhất 7 lần. Mỗi khi nước rút, con người lại quay về và xây lại từ đầu. Theo thời gian, căn nhà trở thành biểu tượng của sự bền bỉ. Mùa đông phủ tuyết trắng, mùa hè nổi bật giữa dòng nước. Nó thu hút nhiếp ảnh gia, du khách và từng xuất hiện trong danh sách những địa điểm đẹp nhất thế giới của National Geographic. Không thuộc về thành phố nào, không theo quy chuẩn nào, nhưng vẫn tồn tại suốt nửa thế kỷ giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Số 1. Nhà Margarita. Ẩn sâu trong dãy Alps, trên độ cao hơn 4.500 m, tồn tại một ngôi nhà mà ít ai tin là có thể sinh sống. Không khí loãng, tuyết phủ quanh năm, nhiệt độ thường xuyên dưới âm 20 độ. Đây chính là nhà núi Margarita, công trình ở độ cao lớn nhất châu Âu, còn được gọi là ngôi nhà trên mây. Ngôi nhà nằm ở vị trí cực kỳ nguy hiểm, phía trước là sông băng, phía sau là vách đá dựng đứng. Để cố định công trình, người ta không dùng móng bê tông mà dùng các thanh kim loại dài, neo trực tiếp vào khe đá. Nhà được xây từ năm 1893 bởi câu lạc bộ leo núi Ý, phục vụ nghiên cứu khoa học và cứu hộ. Ban đầu, mọi vật liệu đều phải vận chuyển thủ công bằng dây thừng và sức người. Đến năm 2000, nhà được cải tạo, bổ sung pin mặt trời, hệ thống oxy và liên lạc vô tuyến, trở thành trạm lưu trú khẩn cấp và nghiên cứu y học vùng cao. Bên trong chỉ rộng khoảng 70 m², gồm giường ngủ, bếp, trạm sơ cứu và hệ thống cách nhiệt chịu gió mạnh. Tuy nhiên, nhà chỉ mở cửa từ tháng 7 đến tháng 9, dành cho người leo núi và các đoàn khoa học. Những tháng còn lại, nơi đây bị bão tuyết cô lập hoàn toàn. Ngay cả mùa hè, việc tiếp cận cũng vô cùng khó khăn. Người leo núi phải vượt băng tuyết, leo đá ở độ cao hơn 4.000 m. Nhiều người vừa tới nơi đã choáng váng vì lượng oxy chỉ bằng một nửa so với mực nước biển. Ngôi nhà này không tồn tại để mang lại sự tiện nghi, mà để chứng minh rằng con người có thể chạm tới và tồn tại ở nơi gần bầu trời nhất. Trong 10 địa điểm cư trú kỳ lạ vừa được nhắc đến, nơi nào khiến bạn ấn tượng nhất? Nếu bạn biết thêm những địa điểm đặc biệt khác, đừng ngần ngại để lại bình luận chia sẻ. Nếu bạn yêu thích nội dung này, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh để ủng hộ. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video.